7 hello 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 1 2 7 hello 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 1 2 7 1 2 7 1 2 hello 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 1 2 7 1 hello 1 2 7 1 2 7 1 2 7 hello 1 hello 1 2 7 1 1 hello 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 1 2 7 hello នេះគឺជាការរៀបចំ OBS Studio ដើម្បីថត screen ថត video screen ក្នុងការរៀបចំទី1យើងចុចលើសោះហើយយើងចុចលើស្ងាត់មកនេះរៀបចំ video capture ចុចវាមកចុចលើនេះមក1ទី2យើងចុចមក display capture មួយទៀតបូកមួយទៀតរក video capture 3មកមួយទៀតរក audio input capture ដើម្បីថត screen បានយើងត្រូវមាន4ទី1 window capture ទី2 display capture ទី3 video capture ទី4គឺ audio input capture ចឹងនេះជាការរៀបចំរួចហើយដើម្បីកុំឲ្យសំឡេងកង់យើងត្រូវចូលទៅបិទបើសិនជាយើងបើក speaker laptop វានឹងឮសំឡេងឡងអញ្ចឹងយើងចូលទៅដល់វាចុចលើ icon sound នេះមកចុច sound setting មកចុចលើ more sound setting ទៅចូលក្នុងប្រអប់ playback រួចហើយរកមើល speaker real text air audio យកមកស្ដាប់នឹងវាបើយើងយកចង់បើកមកស្ដាប់មើលចុច in អញ្ចឹងវានឹងឮសំឡេងឡបាទចឹងសំឡេងឡវាឮសំឡេងចឹងហើយបើយើងចង់ឥឡូវនេះយើងចង់បិទសំឡេងដែលវាកង់ហើយយើងទៅចូលចុចទៅបិទ speaker ចូល more sound setting ទៅ more sound setting ទៅ more sound setting ចូលទៅ playback មកស្ដាំលើវាអូខេចុច display អញ្ចឹងវានឹងបាត់សំឡេងឡងហើយយើងបើកធម្មតាហើយយើងពិនិត្យមើល microphone input filter យើងដាក់អីខ្លះយើងដាក់ hello compressor យើងដាក់ noise gate
bây giờ trong thay bước trong mọi sự đồng về chạy máu chạy màu compressor miền expander gain limiter anh ấy miền hỏi đã là phần năng máu hoàn hết ok hơi đi chập đam thọt minimize về máu có cái bật này mà hay trong thọt ấy lấy hôm mà thay thì trong riêng ai ở xa hay thì trong thứ ấy các bạn đã trong thọt video hay là những bài mới miền ấy class như content short audio máu like video máu mờ say mờ thật vàนี่คือส่วนสัตว์จากช้าnhững cái nghĩa còn lại trên châm trời xuyên ra tập trời cái lại cây mà ok không bình chẳng phải là bật cháo cái mô tiết trong rất là nặng thay xong cái sắt thơ ok bây giờ sẽ bật vào năng cho không hello mùi thì bảy hello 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 mùi thì bảy